thay cái lưỡi nhỏ này sang đây có được Được không? được anh, con 156 này anh thay được lưỡi 133 nhá. Đấy, cái trục này nó rộng hơn này anh này. Thì khi mà anh thay lưỡi nhỏ thì ok, nhưng mà lưỡi lớn thì không được. Đấy, cái con này thì nó đã là động cơ không than rồi, nó khả năng giật thì nó đã ít rồi. Nó vẫn có khả năng bị giật anh nhá, không thể là nó là không. Nhưng mà mình lại có át chống giật. Bên hãng Cắm họ điện trang bị át chống vào giật. là mình bấm cái này à? Vâng. Hay là không phải bấm? Cắm điện vào là nó bấm xong là nó xanh là mình dùng. Đấy. Đấy nó test này. Đấy, từ lên có điện này. Điện này là bắt đầu mạch nó sáng này là mình bắt đầu mình chạy.